bão lũ ập đến mang theo biết bao đau thương. Mới đây thôi, bao ruộng lúa chín vàng, những cánh rừng bạt ngàn bát ngát, những cơn bão thực sự đã lấy đi tất cả. Vùng Đông Bắc giờ đây ngập tràn trong biển nước, dòng nước cuốn trôi toàn bộ nhà cửa, tài sản, ruộng vườn, dòng nước cuốn trôi ước mơ đến trường của các em nhỏ, dòng nước cuốn trôi đi cả những phận người vĩnh viễn không trở về, thật đau đớn và xót xa. Nhưng trong gian nguy khó khăn ấy lại bừng lên tình người tương thân tương ái. Các chú bộ đội, công an ngày đêm cứu trợ người dân, sát cánh cùng bà con vượt qua cơn bão, thậm chí hy sinh cả tính mạng. Đồng bào miền Trung, miền Nam luôn hướng về miền Bắc thân yêu, từng đoàn xe mang theo bao tình nghĩa, nào là gạo, mì, thuốc men hay các nhu yếu phẩm cần thiết, chan chứa trong đó là cả tình đoàn kết và yêu thương. Bắc Trung Nam sẽ luôn nối liền một dải, không miền nào bị bỏ lại phía sau cả, vì chúng ta là người con của đất nước Việt Nam. Trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết.